Loại chim này có kg là từ 0,8 đến 1 kg và kích thước là 60 đến 120 cm. Và thức ăn chính của loài chim có sừng này đó chính là ăn trái cây như thế này. Và ngoài ra ăn các loài động vật và côn trùng nhỏ như rắn và thằn lằn. Và sau đây xin mời quý vị xem bạn vô sự đi bộ như thế nào nhá. Đi thôi, sau how you walk. Đi bộ thế nào? Wow, very lovely. Thank you, Blue and Mia.